muốn đi đâu nữa. Giờ ở nhà mà làm ăn, biểu nhau mà làm ăn, với lại đòi đi đâu nữa. Vậy có cái đài ở đây không chị? Không, ta bảo với mày rồi, thế nó có đến đây đâu. Chị không đi ra ngoài, chị không nghe họ nói đâu. Làm sao họ nói đẩy này. Già rồi mà cần gái cứ bổ bình suốt ngày này. Ông sao ông biết nhà tôi mà ông đến đây vậy ông? Mà sao lại ông lại biết nhà tôi ở đây mà ông tới, hay là ông đi đâu qua ông? Khổ thân đấy chứ mà. Sợ bà nói sao cái, bà nói lại tôi nghe xem nào. Nói chung là lúc đấy là không đuổi mẹ con nó ra khỏi nhà, thì là mẹ con nó khổ bất khổ bơ lang thang, đúng là không có cái chỗ nương thân, cái tội nghiệp lắm đấy ông ạ. Khách chết lá thì người ta cuộn từng lá một, cầm cái đuôi đẩy xuống này thôi. Ném à đó. Không có ném. Nó đẹp nó bay đi không mà. Quay được nhá. Đi ra đường nhìn trai đẹp sẽ tương tư. Cho cái hàng lá vách hơn đi. Em ở nơi nào có còn vui không? Dù ngàn lá gió mà xa nơi em ở nơi nào chắc còn mình ở thân.
chán. Cỡ một con giờ già rồi. Nay thế nọ mai thế kia. Không có lẽ này lại làm chuyến miền Nam nữa mấy năm nữa xong. Chán quá trời đất. Không có hiểu cái gì cả. Nghe linh tinh bắt đầu là phải sinh chuyện. Nào, cậu đi đâu rồi? Thấy tôi ra đây, đi đây. Em á? Ừ. Chán lắm là muốn đi thì không ở nhà nữa này. Thôi chỉ có phải làm ở nhà làm ăn, đừng có đi đâu. Thì có gì vậy? Có cái túi bánh. Sao? Cậu làm sao mà dần vợ đến bao giờ nữa? Chả biết đến lúc nào nó cái kiểu cái này thì không ở nhà nữa. Này bằng này tuổi nữa là cậu định đi đâu nữa? Em chán rồi, chả muốn ở nhà nữa. Nhà đi Em đâu? muốn đi chơi bời thì vào mãi miền Nam làm ăn ở nhà chán lắm. Cái cảnh này không chịu nổi được. Nhau làm mà ăn thì lại đi chơi vơ vẩn. Muốn đi đâu nữa? Giờ ở nhà mà làm ăn, biểu nhau mà làm ăn thì lại đòi đi đâu nữa? Nhiều tuổi rồi. Cũng muốn ở nhà làm ăn nhưng mà nhiều cái bà cứ ghen tuông linh tinh này, chửi bới này, không thể chịu được. Thôi, bỏ qua đi. Ở nhà làm ăn. Muốn Chỉ bỏ có chị qua với lắm, muốn bỏ qua lắm mà cuối cùng là bà có bỏ qua vậy đâu. Thôi, Chán lắm. đừng có tiêu cực. Thôi chị khuyên thì em biết vậy đấy nhưng mà nghĩ lúc nào cũng buồn, nó chán trong người này, không muốn ở nhà. Nhà có chị có em, đừng có đi đâu nữa. Có làm có xóm, đừng có đi đâu nữa. Mày có vậy không mà vợ mày đã bảo mày bầu bịch? Có vậy không? Không, em chả có. Nói thật Không với có chị thì là đừng bỏ đi nữa. ốm đâu này, không may ốm đâu. Ra đi sửa cho con Huyền cái đàn ông. Chả mấy khi một rồi Huyền nó bảo nó mượn em ra sửa cái đàn ông ngoài nhà nó ở đấy. Người em đang mệt. Vậy em ra sửa đàn ông gần xong thì nó tụt lát. Vậy là tí em ngã. Để là may làm sao mà bà châm bà đấy. Bà dìu em vào. Rồi bà đưa cho em viên thuốc hạ huyết áp, tăng huyết áp lên với lại uống tí nước gừng. Rồi chả hiểu rồi bà nghe ai nói ra xui bà đạp xe bà chửi bới linh tinh ở ngoài đấy xong về. Qua hôm kia lại về quăng đây, quăng cả túi cả quần áo đuổi em đi này. Đem xuống chị người ta túc đây. Chán bây giờ không muốn ở nhà, nói thanh minh bà không nghe. Buồn lắm. Thôi vợ bảo với chồng nhịn nhau đi. Mà sống thì nhiều tuổi rồi, không còn ít tuổi nữa mà đi vơ vẩn người ta cười cho. Để con là dạy con dạy cái. Đừng có đi nữa. Thì chị khuyên này em cũng biết vậy. Cái đạo lý nó là như vậy đấy nhưng mà nói thật với chị, ở nhà ốm đau nằm bãi cẳng nhặt thế nọ thế kia, đem ném cả quần áo của em ra là đuổi em đi. Ngày trước đã như vậy em nó đi mấy năm rồi, bây giờ về giờ cũng tuổi già muốn sống ở nhà cho nó vui vẻ, có vợ có chồng mà tính nào thật nấy bà cứ ghen. Cứ kiểu này thì khó lắm chị. Không, đừng đi. Thì là chị có sự sắp xếp chị giúp đỡ chị nói với vợ em, chứ em đừng đi nữa. Đi vậy là già rồi mình vợ và ai. Ở nhà như vậy nhưng mà là có chị, có em, có mọi người. Bây giờ đi như vậy thì cuối cùng ra ở xa ai người ta đùm bọc cho. Nên là em thôi. 9 bỏ 5 10 em nhịn đi. Cậu ạ, hôm vừa rồi con Huyền nó mới vào nó bán trứng cho bác, cho chị. Trứng gà. Trứng gà cho chị. Thì thấy nó cũng hiền lành, nó cũng bảo hoài không có cái việc gì ấy cả thì thôi thì em cố gắng vậy.
nhìn nhượng đi rồi mỗi người nhìn đi mỗi tí, rồi là nhìn vợ chồng bảo nhau để cho nó đoàn kết, thì là không cũng chả còn sống được mấy mươi thở nữa mà người ta cười cho họ hàng, người ta cười cho. Vâng, cháu không biết vậy nhưng mà Huyền thì em không nói. Thôi thì việc của chúng nó đành rồi, bây giờ cuộc sống nó sao nó tự lập tự lo đó thôi. Thì mình chỉ nghĩ mãi là có con cháu, thi thoảng mình chạy ra chạy vào đấy, có cái tấm đồng quà tấm bánh cho cháu. Rồi ra đấy lại gặp cái bà Sâm này nhà em lại thế nọ thế kia. Cháu giờ nó lớn rồi thì bây giờ nó chịu khó, nó ăn ấy thì cậu mơ chịu khó vậy, chăm bẵm nó để cho nó lớn, nó trở thành những người. Đừng để nó đi chơi lang bạc kỳ hồ để nó mất gốc đi, là coi như là cậu mợ khổ đấy, không sướng đâu, nhớ chưa? Vâng. Cậu bây giờ cậu không được đi đâu đấy, cậu không ấy thì cậu không về nhà thì cậu ở đây với chị, rồi là chịu khó làm ăn, đừng có đi đâu nữa, đi người ta cười cho. Chị Vâng, yêu cầu như vậy, đừng có đi đâu nữa. Thì thôi chị cho em túc tá đây lên mấy ngày. Giờ người nó đang mệt nhọc rồi, giờ về nhà lại có lắm chuyện lắm. Thôi ở đây cho nó yên tĩnh rồi cho nó khỏe lên này, lúc giờ em tính sau thôi. Vâng. Để em đưa túi trong nhà em để đây. Trong nhà. Em dặn chị này nhá. Mà vợ em đến ấy, nó hỏi như nào thì chị không nói em ở đây. Bảo cậu không xuống đây, cậu ở đâu tôi không biết. Nhớ đấy, chị phải nhớ đấy, chứ mới xuống lại bảo như vậy là nó đến đây nó đang ở đây với nọ kia là không được đâu. Em dặn trước vậy nha, chị nhớ chưa? Đấy, chị phải nhớ vậy đấy. Không được nói, đừng nói gì với em hết. Cứ bảo không có đây. Nó đến đây, nó đi tìm cậu nhưng mà không, tôi nói với nó là nó không có ở đây, là nó về rồi. Hôm qua nhà em đến à? Ồ, chị cứ nhớ vậy nhá. Đến lần sau chị cũng đừng nói nghe chưa? Rồi, vậy là chị nói vậy là được. Mai lúc nào mà nhà em mà đến ấy, chị cứ bảo em không có đây. Chị mà cứ nói em đây là em đi chỗ khác luôn, không ở đây đâu. Thế là chị nhớ nhá. Đừng có nói gì, cứ bảo là không có cậu đây. Rồi em đi có tí việc ấy nhá. Em đi tí để em về. Chị nhớ em dặn đấy nhá. Đây, tí về ăn cơm nhá. Vâng, tí em về. Rồi chị cứ nấu cơm tí em về nhá. Đi đây. Sao anh không ngồi và nghe thấy cô đơn mà nghe chút nhớ sao mà không mắt trò nên nó thâu sao mà em hát xa hết rồi ghen ơi. Sắp xong rồi là cho một hàng người bắn đỉnh rồi. Đây đấy này. Là sắp rồi. Đừng có thương không mà đi và đừng có nghe khi đừng ghen xa tôi viết đơn ca người đến đây đêm thân xa rèn mờ chết hoa tiếng yêu mặn mà
từ chỉ vì lên sân khấu hay đi vang lời ca mong đó ngày đã say chưa ân tình ngày sao không gặp nhau vì là những giờ nhất hai từ ta là cùng tháng đi qua đời người ngồi đó còn có hay chăng tâm không đầy riêng đắn đo vì để cho những người thì thích tình ta yêu tin người ca tôi mang tổ hiền toàn là có tôi mang tổ hiền làm cho nhân thế say mê người nói đi cho ta một lời rằng nghề sướng ca ta không lạc loài ta ơn người loài ta ơn người phần tâm tôi muốn kiếp tơ cho đời vui một tiếng cầm ca không phần nào không muốn duyên trời người nói đi như tim người nghĩ làm nghề sướng ca tôi mang tội gì là có chăng tôi mang tội đời làm cho nhân thế say mê một tiếng cầm ca không phần nào không muốn đi về người nói đi như tim người nghĩ làm nghề sướng ca tôi mang tội gì là có chăng tôi mang tội đời làm cho nhân thế say mê anh đang mong gặp em hoài cho lòng vơi bớt đắng cay xin em chớ vội lấy chồng cho lòng anh vơi bớt yêu vong Đuổi đấy đuổi vậy đó đấy đuổi đúng không lá đợt này không có mưa bão gì, lá lành mà nó rộng lá em ạ. Vậy anh? Lạc kiểu này là chắc nó sẽ được lâu đây. Đây anh đợp cẩn thận không lại rột đấy anh ạ. Tại nghề lợp mấy cái nhà rồi đấy nhỉ? Anh là thầy rột làm sao được em? Có cả anh rột suốt đấy thầy. Ta thì coi em đang cuốc cỏ phát này. Có sáng là chẳng muốn ăn gì đâu. Nói hoa mắt rồi. Ăn đi tí quá để làm mãi hoa mắt rồi để đến chết rồi trong nhà kiểu gây ra bao nhiêu cái khổ sở cho mình thế này. Đây. Quá rồi bóc phát chúng đi ăn này chẳng nó con. Đỡ hoa mắt nó cứ ngồi kiểu nó hoa mắt ủ tay vậy. Chết. Chồng với trẻ con bằng cái tuổi này rồi mà về cứ sinh sự nọ sự kia suốt ngày để giờ này
hùng hăng để bỏ đi. Không biết là cái kiểu gì mà để mà gây phiền toái cho mình suốt ngày kiểu này. Đi về đến nhà là sinh chuyện nọ chuyện kia bới chửi này. Này cố tình là gây sự với mình để bỏ đi. Mình cũng tưởng là ông ấy, mình nói vậy rồi ông ấy cũng nghĩ được rồi ông ấy để mà ông ấy giảm cái hành động của ông ấy đi. Mà cuối cùng là ông ấy làm thật, ông bỏ đi thật. Không biết là giờ hôm qua là ông lung bùng như vậy, khéo là ông đi thật. Mà hôm qua mình đã đi tìm, cũng không nghĩ cho cùng ra thì mình cảm không biết có mình làm vậy có phải quá đáng lắm hay không. Từ hôm qua giờ nghĩ lại được chắc là mình làm như vậy thì chắc là hơi quá đáng. Thì ông tức mình, ông bỏ đi thật. Hôm qua đã tìm mấy chỗ nghi để đi tìm mấy chỗ xem ông có đến đây không. Không có. Không biết là ông ấy có ra ngoài chỗ bà Sâm không. Mà mình hôm qua ngu thật đấy. Mình làm những cái việc như vậy là mình dốt rồi. Làm như vậy là lấy nê để cho ông ấy ra chỗ bà Sâm. Mình ngu thật đấy. Nên là giờ ông ấy được thể là ông ấy đi luôn. Đang nghĩ lý cớ từ bữa này mình không có lý cớ nào đến giờ mình làm như vậy là ông lấy cớ là để ông đi luôn. Sao mà mình dốc thế cái gì. Qua mình đến là chị Năm, mình có hỏi rồi mà chị bảo không có ở đấy. Có khi nào là chị Năm nói dối mình không nhỉ? Tức thật. Mà thôi, mình ngồi từ nãy giờ rồi mình mệt lắm rồi, thôi mình ăn quả trứng ạ, rồi mình đi. Cái chồng với con bực hết cả mình. Mà thôi mình cứ phải ăn no cái đã. Ăn no xong được cái tích. Thực ra bây giờ cứ ngồi nghĩ chẳng ăn được. Hoa mắt trong mặt. Cứ cái kiểu như thế này có khi là mình chết theo ông. Hôm qua mình xuống như chị Năm. Mà chị nói vậy rồi, mình về mình cũng đang ấy nấy. Mình chưa tin. Hôm nay thì mình cũng phải xuống lần nữa xem sao. Không thể đấy đâu. Như thế nào chứ không thể mình để vậy. Ở đây sắp có mưa rồi là mình gieo hạt chắc chắn là cũng sẽ nhanh lên đấy mà. À, thì em đang mưa, em biết mưa mà anh. Em biết mưa là đợt này em thấy gieo rau đấy. Mà anh cũng nghe ngóng tình đấy. Mùa nào cứ đấy mình làm để lấy rau ăn. Anh ơi, đợt này em trồng rau muống. Điểm này em trồng rau muống hết, đợt này đang mưa đấy. Mà mùa này rau muống dễ lên lắm. Với lại rau muống nó hợp với đất này này. Dạ. Nhưng bây giờ trồng cây khác nó phải gần Tết cơ. Rồi gần Tết mình mới trồng cải được. À em ơi. Dạ. Em đưa cho anh cái nẹp nối này với. Vâng. Đưa lá luôn cho anh. Mà cứ để đấy tí nữa, anh làm xong anh xuống anh cuốc cho mà. Thôi em tranh thủ vừa đưa lá cho anh này là vừa cuốc. Rồi sắp mưa rồi mình làm gieo rau cho nó phình bánh ạ. À, em đưa lên cho anh giảng đó này. 1, 2, 3. Rồi. 2, 1, 2, 3. Em đứng xuống đây này. Dạ. Em cầm cái đuôi lái em sẽ thở xuống cho còn. Đây anh.
không có lực nè. Anh cầm luôn mấy lá để em đi cuốc, khi nào hết lại gọi em nhá. Ừ. Công nhận lá đợt này đẹp thật đấy anh ạ. Anh ơi cầm nốt một lá nữa để em để cuốc. Nay này là xong đấy anh nhỉ? Ừ, anh ấy cố gắng hôm nay là xong thôi. Không có lỡ đêm mưa nó lại ướt hết lá. Nắng vậy mà bây giờ hết mặt trời là đây, trời cũng mát dễ chịu đấy em. Anh ơi, có mẹ tiêu xuống cốc nước là anh. Thôi để rốn cho xong cái này tí anh xuống anh uống luôn một thể em. Vâng, vậy anh rổn nha xong rồi là cho nó gòn anh tí cũng được để xuống uống nước nhá. Ừ. Anh ơi, một lá nữa này. Ô. Mỡ đinh rơi xuống. Năm ơi, Năm, lại ném vào đấy, đấy là Có việc gì hôm qua đến đây rồi mà nay lại đến nữa? vậy có cái đài ở đây không chị? Không, ta bảo với mày rồi thế nó có đến đây đâu. Không đến đây à? Không. Hôm qua em đến đây rồi nhưng mà chị không có, mà chị chắc là chị nói dối em, chị nói thật đi. Tôi không nói dối gì nào hết, không thấy đâu. Ông ấy là em của chị, ông không đến đây thì ông đến đâu? Tao không biết, nó đi đâu tao biết gì. Nó là em của tao, nó đi đâu tao không biết. Chị ấy, chị mà ông ở đây thì chị không được giấu em đấy. Mày quá đáng vừa vừa thôi. Mày là vợ, mày cũng vừa phải thôi, không nó đi luôn vào đấy. Em làm cái gì mà vừa phải? Có mấy em trai của chị ấy bằng mấy tuổi rồi mà đi còn đi gái cũng bồ mình, gay cái chuyện nó nói vậy đấy.
Chị không đi ra ngoài, chị không nghe họ nói đâu. Làng xóm họ nói đầy này. Già rồi mà còn gái cứ bổ bình suốt ngày để chuyện lôi thôi âm làng âm xóm cả. Cái việc ông làm như vậy chị không biết thế thôi. Làng xóm xung quanh người ta ồn đầy đấy cả. Già rồi mà còn gái gu bổ bịch 3 cái lăng nhăng. Em không tin chị nói đâu. Em nào xem có thật ở trong nhà. Mời vào mà xem. Đang giấu trong nhà. Bà ngó thế là ông tốt quá đâu. Có người chú nào không? Ngoài ơi! Ngoài! Ngoài ơi! Sao? Mày thấy nó không? Chị nhớ nhá. Ừ. Chị mà thấy ông này đâu là chị phải nói với em đấy. Rồi, thấy rồi tôi nói. Phụ nữ gì đâu. Chồng cũng không ở được. Ghê gớm quá vậy thì làm sao mà chịu được. Anh ơi, Ơi, của cốc nước là anh. để anh xuống anh uống được mà. Uống đi. Đấy, anh xin nhá. Rồi, không phải thứ sáu mà. Anh uống được không? Mát quá. Thôi được rồi, anh uống vậy đủ rồi. Cảm ơn em nhá. Bibi ở trong đấy. Đừng có ra đây mà. Nắng. Nóng thật đấy. Chắc là hôm nay trời tối nay thế nào cũng mưa. Nóng trời. Anh để đang đập lên cái nắp này đấy. Và nay là xong. Em ơi, Dạ. em Sao ơi. vậy anh? Cái máy bắn vít này nó hết mất pin rồi. Dạ. Để anh phải chạy về nhà anh đi nạp cái đó xong là chắc phải mai mới làm tiếp được. Chạy về nhà nạp à anh? Ừ. Cũng sắp xong rồi đấy. Thì anh chạy về nhà nạp đi. Được. Thôi để anh chạy về nạp, anh tưởng là xong hôm nay được nhưng mà cái máy là làm từ sáng rồi hết mất pin rồi. Thì anh cứ chạy về nạp đi. Anh về anh nạp đã xong là đến mai mình mới làm tiếp được. Dạ. Vậy anh mang về anh nạp đã nhá. Vâng, anh mang về đi. Nhanh nha anh. Nhanh đến em sửa cơm nhá. À anh ơi. Anh về anh nạp xong anh quay lại. Trưa chở cả bác về ăn cơm luôn nhá. Ừ. Tới đây chắc mình phải làm một hồ sơ xuống điện lực để kéo một đường điện xuống đây mới được. Biết là kéo một đường điện thì nó tốn kém một khoản chi phí lớn, lệ phí hòa lưới điện, nhưng mà mình cũng phải cố gắng để dành dụng kéo một đường điện. Đấy, cái dùng quạt với lại bóng sáng
chứ cảnh thiếu thốn điện như thế này thật là không ổn. Nơi sản xuất ngày mùng 1 tháng 4 năm 2026. Ngày mùng hạn sử dụng ngày mùng 1 tháng 4 năm 2028. Tôi biết hả? Một cái này, một can. Chấm múc. Tí nữa có đất cát nó lại lên nhanh, ngay là nó lại lên rồi. Sầm sầm luôn cho nó đỡ. Đúng là đất cỏ, còn nó hỗn quách rồi. Giải tỏa thì chả giải quyết giải tỏa nhanh gì, xây dựng thì không cho làm, có sửa lại tí cái nhà cái cửa bảo chưa làm, cứ để đây lắm. Bỏ này cho hết thì con này cũng đắt cây dừa rồi, đang ra bói rồi. Có cái dây dưa nhỏ nhỏ mà là một quả này, còn nhỏ đây bé bé này là 2 quả 3 quả một chỗ này. Hôm qua hôm kia chưa thấy đâu mà hôm nay đã bằng này rồi, công nhận là giống nhà bầu nhà dưa nó mau lớn thật đấy, nó ra cái là nó lớn vù vù luôn ấy. Thằng này rồi mau quá. Okay. Ơ, ông
Ông sao ông biết nhà tôi mà ông đến đây vậy ông? Mà sao lại ông lại biết nhà tôi ở đây mà ông tới hay là ông đi đâu qua ông? Cũng rất là may là đây tôi muốn ra thăm nhà bà. Mà đi đường kia hỏi thăm 2-3 nhà. Mà thực tế là hỏi thăm nhà anh Đệ ông mới biết. Mà thăm nhà bà thì chắc là bà mới về nên cứ hỏi thăm nhà anh Đệ. Vâng vậy ông ơi, vậy Và mời ông vào trong biết nhà là đi. chỉ cho tôi cái đường tôi vào đây đi chứ. Vâng vậy ông vào trong nhà. Vâng. Ông vào đây dừng xe đây rồi ông nhà tôi đây rồi. Ông còn có cái gì mà khách thì gì vậy ông? Thế thì mời ông vào nhà để uống nước không ạ? Thôi ạ, thôi đi, tôi ra thăm bà cái nhà cửa này. Tôi ngồi ngoài này tí cho nó thoáng mát được. À vậy tôi để tôi đang vừa dọn nhà có 2 cái ghế ra đây. Vậy mời ông ngồi đây ạ. Vì có bà là chuẩn đến khi mà ta đi chơi thăm bà này, cũng gọi là có tí cái quà rồi sao hỏi thăm bà này, khi thoảng cháu Maya nó có lên nó chơi đấy cái thì bà cháu sử dụng. Vâng. Vậy ông ra chơi thì chưa biết nhà thì thôi ông còn quà cáp nó tốn kém ra mà tôi thì cũng không mấy khi mà ở đây mấy đâu, đa số là ở dưới nhà chỗ cháu Đệ chỗ Huyền gì đấy đấy. Thì cũng là tranh thủ ra biết nhà biết cửa vậy, thì còn bà ở đây ở dưới đấy thì thôi thì cái quà cầm lên này bà rồi cháu sử dụng. Vậy thôi ông mang đến thì tôi cũng xin là tôi cảm ơn ông nhé. Thì ông ngồi chân để tôi đi. Vâng. Ông ngồi chơi đi ông ạ. Vâng, bà kệ tôi. Tôi rửa cái tay tí không ạ? Tham quan ngắm cái cảnh cái vườn nhà bà tí. Ôi trời, cảnh như vậy mà này người ta đang bảo giải tỏa đã ổn định đâu ông? Tôi nó giải tỏa lúc cái nào biết bây giờ chứ sao được bà. Mình còn ở đây thì mình cần chăm, mình trồng cái ao tôm nuôi cá, cái vườn trồng cái rau cái rợ thế này. Cái sinh hoạt thì lúc nào giải tỏa rồi lúc bây giờ này hắn hay thôi. Chung là nó cũng chưa thể ở được ở chỗ nào đâu. Ông ơi, ông ngồi chơi đi. Rồi. Để đánh canh nước. Ông ơi, ông mời tạm với nhà tôi chưa cốc nước nhà tôi. Nói chung là cũng cháu nó bị vắng mình cũng suốt ngày cứ dùng nước lọc vậy chứ ông ạ. Vâng. Ông mời tạm đi. Ông ơi, hôm vừa rồi ông tụt huyết áp vậy mà ông về thì tôi thấy tôi cứ lo cho ông, tại vì là thấy ông đang còn mệt lắm mà ông về thì là ông có đi được xe hay ông phải dắt đi ông? Thôi bà này, cái bệnh tụt huyết áp mà tôi thi thoảng là nó cũng bị mà. Và cũng may là hôm đấy về thì cũng nhìn nhà đi thì cũng mãi về nhà. Hôm nay ông đã ổn hẳn được chưa cơ? Hôm nay cũng tương đối tốt rồi. Thấy nó bình thường nên là bảo đi chơi đi ra mãi ngoài này, đi xa xa thế vậy xem là nó tình sức khỏe nó có tạm ổn không mà thấy được không vấn đề gì đâu. Ông đang đi kiểm định sức khỏe của mình ấy. Vâng. Vì vậy nhưng mà Đi muộn kiểm là tra nắng nôi không ạ? Vâng. Thấy nó mát trời thì đi tí mà. Vâng. Chứ nếu nắng thì chắc là không dám đi được. Tại vì hôm nay mà ông ổn được cái vậy là tôi thấy mừng rồi, còn hôm ấy tôi lo lắm. Tại vì tôi thấy mặt ông tái xanh tái mét, chả còn thấy máu mặt nào đâu. Và rồi bà ra bà làm vậy thành thử ra ông bực mình quá, ông về rồi tôi lo lắm. Nhưng mà ông ơi, vậy rồi về chuyện bà bây giờ tình hình thế nào rồi, bà có vui vẻ ổn định không hay là lại còn cứ thế này thế khác thì tôi cũng thế thì lo cho ông lắm. Có với bà nó như này, đó thì cũng vì cái chuyện mà đứa bà nhà tôi đối xử với bà hôm dưới nhà Huyền và tôi về cũng rất khó nghĩ. Trên năm nay là
tôi thấy người nó khỏe rồi, vừa ra đây chơi thăm bà cũng vừa là trước mắt là cảm ơn bà đã giúp đỡ tôi trong cái lúc mà tôi nó tụt huyết áp, rồi bà thuốc rồi nước gừng cho tôi uống để nó giảm cái mức độ về mệt nhọc của con người xuống. Tôi thì cái tuổi già lúc cái nọ lúc cái kia bà bây giờ cái tuổi nó cũng già thì chưa già lắm nhưng mà cũng đến cái tuổi nó yếu rồi, nên là lúc thì sức khỏe nó cũng không đảm bảo. Rồi thì cũng là công việc mà ra nhận huyền thì nó xảy ra vấn đề đấy thì bà giúp đỡ tôi cũng rất là xin cảm ơn. Còn cái việc mà bà nhà tôi chắc là cũng nghe thế nọ thế kia rồi và làm ẩm ã thật với bà là tôi cũng khổ tâm lắm, bao nhiêu lần rồi cũng rất là khổ tâm, kể cả trước đây cũng chỉ vì cái việc thế nọ thế kia mà bà vùng vằng là bà chửi bới rồi bà đuổi tôi, tức quá tôi đi miền Nam mấy năm, chứ không phải là vì thế nọ thế kia, về để làm ăn ở nhà thì cũng làm ăn được rồi. Nhưng mà bây giờ thì tình hình ở gia đình ở ông bà có ổn không cơ? Nói thật với bà là sau cái vụ đấy về tôi thì người cho nó còn mệt nhọc yếu, tôi nằm nhà rồi. Bà cũng đang cũng thế nọ thế kia rồi cũng cứ sinh chuyện mà tôi nói mấy bà không giải thích, mấy bà không tin. Này bà cũng vùng quăng vùng kia cũng như ngày xưa là vật quần quần áo là tôi tức mình. Tôi xuống như bà chị gái tôi ở mấy hôm này rồi. Cũng muốn đi như vậy để cho ở nhà này bà suy nghĩ xem bà thay đổi tính tình gì không. Nên bà cũng chưa biết là tôi đi ở đâu. Nên là biết là xuống chị gái cũng dặn chị tôi là cố gắng. Cũng đừng bao giờ đến cái làng cái xóm này mà nói cái gì nữa. Cũng coi như là không có tôi chơi chứ đấy. Cố gắng ở nhà chị mấy hôm nay để nó ổn lên. Rong đi chơi tí cho nó khuây khỏa đấy bạn. Vậy chứ bây giờ là ông không có ở nhà mà ông lại đi xuống đến nhà bà chị gái để ở à ông? Dạ vâng. Nói thật với bà là sau cái hôm mới về tôi mà nãy tôi nói cho bà nghe rồi, người nó khó chịu, nằm bà không vừa, bà ghen tuông rồi bà ấy lồng lộn lên rồi quần áo tôi là bà thu dọn và ném rao ra ngoài, bà bảo đuổi tôi đi. Nên tôi không muốn giải thích, tôi chán quá nên là tôi xách túi tôi đi xuống như bà chị tôi, đến như bà chị tôi đạp xe cả buổi đến như bà chị tôi như vậy, tôi ở đấy mấy ngày này tôi cũng trở về, không có tin tức, tôi cũng không nhắn tin như kia kìa này, kệ bà xem bà suy nghĩ kiểu gì. Hôm đấy về để nó thật với bà tôi mệt nhọc, bà nói nhiều tôi muốn giải thích mà đã càng không giải thích thì bà lại càng được nữa. Thế bà lồng lộn, bà ném quần áo ra này, bà ấy bảo thôi ông đi ông ra chỗ bà Sâm đâu đi ông đi. Tôi giận quá tôi quần áo tôi xuống bà chị tôi mấy ngày này rồi tôi chưa về. Trời ơi, vậy lại có chuyện ấy nữa à ông? Trách nào được. Trước đây con Huyền này nó bảo là giữa một buổi mưa gió rét mà bà còn đánh đuổi cả con Huyền với con bé Mai A ra đường. Mà nó kể cho tôi mà đúng là đến giờ này tôi vẫn đang còn nửa tin nửa ngờ, nhưng mà hôm nay ông nói như vậy nữa, ông ấy bà còn làm đối với ông thì tôi mới tin được đấy ba ông ơi. Ồ, cái vậy lại có cả cái chuyện đấy à bà? Vâng, thì cũng chỉ vì vậy cho nên là nó mới phải đi ra đi đấy chứ còn thì có phải là tự nhiên nó đi đâu. Nói chung là trong cái lúc mà bà đuổi mẹ con nó đi là trời mưa gió rét mướt, mà cái con Mai A nó còn nhỏ khổ thân nữa chứ, mà đến cái lúc Sợ bà nói sao cái bà nói lại tôi nghe xem này. Thế ông cứ bình tĩnh lại đi đã. Rồi bà cứ nói đi, tôi chữa lại tôi nghe rồi, bà cứ nói đi. Ông bình tĩnh đi, không có là Được rồi, tôi nghe rồi, bà cứ kể đi. Ông cầm cốc nước hộ ông đi. Nhưng mà rồi bà cứ kể tôi nghe được, tôi nhưng mà tôi thấy tinh thần ông không ổn định thì công việc nó không sao cả, bà cứ nói tiếp đi. Tôi nghe được mà, bà cứ nói đi. Nói chung là lúc đấy là đuổi mẹ con nó ra khỏi nhà thì là mẹ con nó củ bơ lang thang, đúng là không có cái chỗ nương thân, cái tội nghiệp lắm đấy ông ạ. Trời. Vậy mà tôi về
Tôi nghe bà nói vậy, khi tôi đi miền Nam về là bà Đài bảo là anh đệ nhà bà đi lại với con Huyền, dụ dỗ con Huyền nhà tôi, nên là con Huyền nhà tôi là bế con Maya theo anh đệ đi. Cho nên là tôi vẫn đang còn rất là bức xúc. Ông bảo sao? Bà Đài bảo với ông là thằng đệ nhà tôi nó dụ dỗ con Huyền, rồi nó với con Huyền nó với bé mẹ A đi theo thằng đệ đó. Nói như vậy là không phải đâu ông. Bà ấy bịa đặt đấy. Chứ còn con Huyền lang thang một thời gian dài rồi thằng đệ nó mới gặp mà. Rồi nó với cưu mang nó đem về để nó giúp đỡ đấy chứ. Bà ấy đuổi mẹ con Huyền ra trong một cái buổi trời mưa rét mướt. Rồi thằng đệ nhà tôi nó đi qua nó gặp nó thấy. Nó phải mang mẹ con nhà con Huyền về đây này, nó cho nương tựa ở đây này, nó giúp đỡ này. Rồi chứ làm gì mà có cái chuyện là thằng đệ nó rủ rê con Huyền. Không có cái chuyện đấy đâu ông, nó không có rủ rê không cơ đâu. Trong cái lúc đấy chồng con Huyền ở nhà, còn thằng Thức đang còn ở nhà, mà tại sao mà bà lại bảo là thằng đệ nhà tôi vào để rủ rê? Nói như vậy là nó không đúng sự thật đâu. Ông về ông cứ hỏi hàng xóm đi. Mẹ con nhà con Huyền là lang thang ở đường, thằng đệ nó thương hại, nó thấy. Đấy là lần đầu tiên thằng đệ với con Huyền biết nhau, mà nó mang về đây để nó kêu mang nó giúp đỡ ở cái nhà này này. Chứ không phải là như bà Đài nói là thằng đệ nó vào nó không có dụ dỗ gì con Huyền đâu. Mà thằng đệ tôi nghĩ là nó không bao giờ nó nói sai với tôi cái chuyện ấy hết. Cái ngày ấy mà bà Đài đuổi con Huyền ra khỏi nhà ấy, là cái ngày đó là sau cái ngày ấy là thằng đệ nó gặp được con Huyền lần đầu tiên. Nó mang về đây để nó giúp đỡ. Nó kêu mang con Huyền chứ, rồi dần dần chúng nó mới có tình cảm với nhau, chứ làm gì có cái chuyện mà thằng đệ mà vào mà để dụ dỗ con Huyền, con dâu của nhà ông bà trong đấy. Bà ấy nói như vậy là hoàn toàn sai sự thật. Tôi nói thật với ông là ông cứ về ông hỏi thêm những người hàng xóm xung quanh ông đi. Không có rồi là ông lại cũng hiểu lầm tội nghiệp con Huyền ra. Bà bảo sao? Vậy là không phải là anh đệ đến với con Huyền trước à? Không có chuyện ấy đâu ông. Không có như vậy. Tại vì là thằng đệ nó về nó kể với tôi cụ thể như vậy mà nó không nói là, mà hầu như là tôi có lần tôi đi chợ ấy, cũng có người họ hỏi tôi vậy rồi đấy. Họ bảo là có phải là cái thằng đệ con trai nhà bà đấy là giờ đang đi lại đi chơi, có tình cảm gì đấy với con Huyền. Tôi công nhận mà họ cũng kể y như cái chuyện mà tôi được nghe đây này. Chuyện là như vậy đấy. Nếu không tin tôi, ông cứ về ông hỏi lại hàng xóm xung quanh nhà ông đi, xem họ nói thế nào. Rồi thì cái việc này thì nói thật với bà là tôi cũng phải tìm hiểu thêm. Vì sau khi về bà nói như vậy rồi, tôi cứ chắc ấy là anh đệ với Huyền là đã có tình cảm trước với nhau. Nhưng bây giờ nghe bà kể lại như vậy thì nó là một lý do khác. Ông ơi, bà nhà ông ấy là thấy con Huyền nó sinh được một con bé con bé Mai A bé là bé gái. Vâng. Cho nên là cái quan điểm của bà ấy là bà ấy trọng nam khinh nữ. Thế là bà cứ đuổi nó, bà đuổi mẹ nó thì bà lại bảo là vịt trời ta không cần. Vâng, đấy, cái đấy đã có lần mà tôi nhớ là con bé Mai A đã hỏi ông ơi, con vịt trời là con gì rồi ông đấy. Là cái câu đấy là bà nó chửi nó nên nó nhớ được cái câu ấy đấy. Vâng, cho nên là cũng từ một cái lý do như vậy mà bà ấy đuổi con Huyền đi đấy. Vâng, chứ không phải là con Huyền nó không có phải lòng gì thằng đệ trước đây đâu. Vâng, sau khi con Huyền ra khỏi nhà thì thằng đệ nó mới gặp. Vậy nên là tôi thì cái suy nghĩ của tôi ban đầu ấy là nó cũng khác một tí. Thì sau khi mà nghe bà nói như vậy rồi thì bà thông cảm. Là nói thật là trước đây là tôi vẫn cũng suy nghĩ là do anh đệ nên vợ chồng Huyền chúng nó mới bỏ nhau. Không có. Nhưng mà tôi vẫn quý chúng nó, là tôi vẫn ra nhà cháu chơi bời, là bà biết là tôi như thế nào. Đến đây mà nghe cái sự việc như vậy thì tôi càng hiểu rõ hơn, càng nghĩ hơn, sâu xa hơn về bà nhà tôi. Cái tư tưởng như vậy là không phải những bây giờ, mà trước đây tôi đã có từng lần đã có nghe những lần bà nói rồi. Không phải như chuyện mà ông nghe được đâu. Nói chung là bà Đài bà có một cái quan điểm là trọng nam khinh nữ. Vì rằng con Huyền nó đẻ ra con Mai A là con gái,
Cho nên là bà ấy bảo nó không đẻ ra con trai cho bà ấy. Rồi là bà ấy đuổi nó đi đấy chứ. Không có cái chuyện nó bồ bịch với thằng Đệ như tôi đâu. Bà ấy nói như vậy bà nói sai đấy ông ạ. Tôi, bà, xong khi nghe cái chuyện của bà ấy, thì phần nào là tôi cũng đã hiểu hết ra sự việc. Như vậy là bà nhà tôi là quá đáng. Cho nên là lúc mà tôi về thì biết sự việc vậy thì nói thật với bà là đến bây giờ là tôi không ở nhà được. Tôi cảm thấy có lỗi với mẹ con nhà anh Huyền. Chỉ vì bà ấy mà đến lúc bây giờ vợ chồng nó bỏ nhau, cháu tôi phải không ở lại với chúng tôi là đúng là tôi có lỗi với mẹ con nhà anh Huyền quá. Tôi nghe cái chuyện bà tôi nói là có những cái tôi nghĩ sai về anh Đệ nhà bà. Để tôi cứ tin rằng là bà nói như vậy là anh Đệ nhà bà là một cái trung tâm để cho vợ chồng anh Huyền tức nó bỏ nhau. Thì nó cũng có cái ác cảm với anh Đệ. Nhưng mà sau khi mà nghe bà nói như vậy tôi cũng hiểu phần nào, nhưng mà có một cái là Huyền là không bao giờ nó nói với tôi là một câu. Dù ra đến chơi với cháu, hỏi thăm chúng nó không nói sự thật cho tôi biết. Mà nó cứ giấu tôi như vậy. Ông ơi, cái Huyền nó lo cho ông đấy. Nó cấm ấy, nó không cho tôi nói với ông đâu. Nhưng mà hôm nay chót hở ra rồi thì nói thì ông biết vậy thôi. Chứ mà bây giờ về ấy, là tôi sợ là ông nói qua nói lại với bà nữa là rồi chuyện nó biết thì nó lại trách tôi đấy ông ạ. Chứ còn đấy nó vậy nhưng mà nó cũng có tâm lắm. Nó lo cho ông lắm đấy. Nhiều những cái lúc mà nó hay nói chuyện với con nó là nó rủ con nó vào nhà ông chơi ấy. Nhưng mà cháu nó sợ bà, nó không dám đi. Nên là mẹ nó không đi đấy. Mà giờ tự nhiên mẹ một mình mẹ nó vào là mẹ nó không có cái cớ gì hết. Cho nên là mẹ nó không hay vào, không dám vào đấy. Chứ còn đáng lẽ là nó cứ bảo là bây giờ vào xem là ông bà có khỏe không. Nhưng mà hôm nay thì nó bảo nó chỉ thích chơi với ông thôi, con không chơi với bà. Khổ vậy cho nên là con mẹ Huyền nó không dám đi đâu. Nói thật với ông là con Huyền nó thương ông lắm đấy. Vâng. Nó không cho tôi kể đâu. Nó không cho tôi nói với ông đâu, mà nó cấm cả thằng Đệ không được nói đấy. Nhưng mà hôm nay thì nhân cái tiện chuyện ông ra đây mà tôi đã lỡ nói ra với ông rồi ấy. Nó nói ra ấy là nó sợ là về rồi ông bà lại mâu thuẫn, lại tan cửa nát nhà, rồi ông lại bỏ đi như một cái lần trước nữa. Thì là bây giờ già rồi, đi đâu, ở đâu cho bằng nhà mình, cho nên là nó không nói, nó thương ông lắm. Chứ thực ra là nó không có cái quan điểm ấy đâu, nó không có cái tính thế này thế khác đâu. Thì cũng là cái công việc mà ra đây hỏi thăm bà rồi qua câu chuyện bà trao đổi lại cái tình hình của mẹ con nhân Huyền của thời gian trước thì tôi cũng đã hiểu được cái sự việc. Thì mọi vấn đề là cũng do bà nhà tôi cả. Cho nên là thôi thì trước ấy là tôi cũng không có cái ý định bằng lòng với anh Đệ. Nhưng mà qua câu chuyện này thì tôi thay mặt cho gia đình tôi là xin cảm ơn anh Đệ, cảm ơn bà. Cảm ơn bà và anh Đệ đã cứu mang mẹ con nhà nó, Huyền và cháu Maya. Thì trong cái lúc mà khó khăn nhất của mẹ con nhà nó lang thang đầu đường xó chợ gặp anh Đệ. Anh cứu mang mẹ con nhà nó với bà nữa, gọi là cũng tạo điều kiện để nó có cuộc sống bây giờ cũng chưa được khá giả nhưng gọi là tạm một tí. Thì cũng rất cảm ơn bà, cảm ơn anh Đệ đã mở cái lòng nhân đức ra để mang mẹ con nhà cháu. Thì tôi cũng không biết nói gì hơn, chỉ biết rằng là cảm ơn bà, cảm ơn anh Đệ nữa. Thôi ông ơi, thì chuyện cái gì đấy nó đến rồi, thì tất cả cái gì thì cũng bỏ qua thôi, chứ bây giờ mà cũng không còn gì để lấy lại được nữa. Thì tất cả những cái chuyện mà nó đã tan vỡ rồi thì bây giờ thì thôi, ta cứ bây giờ thì tôi cũng vậy mà ông cũng vậy. Thì bây giờ cũng động viên mẹ con nhà nó để cho nó làm, để nó nhìn thấy cái tương lai đằng trước thôi. Còn cái quá khứ thì giờ mình phải bỏ qua thôi, chứ bây giờ cũng không lấy lại được cái gì nữa. Thì thôi ông cũng cứ bằng lòng vậy đi, ông cũng đừng suy nghĩ nhiều. Mà bây giờ đã già rồi lại bệnh tật nữa, rồi mỗi ngày mỗi yếu thêm đi, thì ông cũng cứ vui vẻ với em nhé. Vâng. Cái công việc nó như vậy thì thôi bà cũng thông cảm vậy. Biết rằng là từ trước nay gia đình nhà tôi là có lỗi mẹ con nhà Huyền.
rồi lúc nào đó là tôi sẽ nói chuyện với Huyền, nó cũng có suy nghĩ cách gì đó, cũng phải có cái cách tạo điều kiện, không giúp đỡ con Huyền nó phải tạo kiện cho cháu, kiểu gì nó cũng là cháu nội tôi. Vâng. Nên là tôi thì cũng nhân tiện đây thì vừa ra chơi thì cũng biết sự việc như vậy rồi, bà cũng rất thông cảm và cảm ơn bà, cảm ơn anh đấy. Không có gì đâu ạ. À, Thì ông mời đi miếng nước đi. vâng, bà mời nước đi. Vâng. Đây, xin nào. Vâng, chào bà nhé. Vâng ạ. Hôm nay về có nắng, Vâng, ông về thì có nắng. xa xôi đường nó nắng. Vâng, vậy. Vâng, ông lại nhà nhá. Cháu chào ông. Anh về á? Ông ra đây chơi à? Vâng, tôi ra đây chơi lâu ngày, ra thăm nhà bà với anh tí rồi tôi sẽ xin phép tôi về nhá. Tôi, cảm ơn anh nhá. Anh đệ. Tôi cảm ơn anh. Cảm ơn anh tất cả. Mọi vấn đề rồi anh sẽ hiểu. Tôi xin cảm ơn anh nhá. Tôi về. Vâng. Vậy cháu chào ông ạ. Ông về cẩn thận nhá. Vâng. Cảm ơn anh nhá. Vâng. Mà ông ấy ra đây chơi có việc gì mà con thấy tâm trạng của ông ấy có vẻ lạ vậy mẹ? Thôi, con đi vào trong nhà có nắng rồi mẹ kể cho con nghe sau. Đi vào đây đi. Vâng. Đi vào đây. Ngồi đây. Ngồi cho nghỉ đi cho nó mát. Mà con thấy hôm nọ ở dưới nhà Huyền đấy, cái sự hiểu lầm nó đã như vậy rồi mà hôm nay ông ấy còn ra đây để chi về mẹ? Nói chung là chuyện mà nói với ông thì cũng dài đấy, nhưng mà đại ý là hôm nay là ông ấy ra là ông ấy giống như là ông ấy cũng có cái lời nói lại với mình. Không có chuyện gì đâu con. Có nghĩa là hôm vừa rồi ông ra nhà mình đấy, ông đi xem ong cho chỗ con Huyền đấy. Vâng. Thì ông bị tụt huyết áp. Thì mẹ ông chỉ lấy cho ông cái viên thuốc, lấy cho ông bát nước ông uống rồi là ông ấy ra, ông có và ông không may ông bị tụt huyết áp sâu vậy thì ông ấy ra không có cái ý là ông ấy cảm ơn mẹ thôi chứ không có cái gì hết. Vâng. Mà đúng là người lớn tuổi bây giờ mắc nhiều những bệnh nguy hiểm vậy mẹ nhỉ? Đúng rồi. Ông nội mẹ bị như vậy cũng may là đúng lúc mà ở nhà mình nên là mẹ biết cách để cấp cứu, chứ không thì cũng bị nguy kịch đấy mẹ. Không, mà cũng rất may là ông cũng chỉ bị như vậy rồi ông qua được, ông là cũng mừng. Vâng. Mà bà nội của Maya tính bà ấy hay ghen tuông vô lý do như vậy, mà mẹ cũng nên hạn chế nói chuyện với ông ấy. Chứ bây giờ ông ấy ra mà biết là ông cảm ơn mình, nhưng mà không may bà nội mẹ lại nhìn thấy lại thêm phức tạp lần nữa. Thì mẹ cũng biết điều ấy, nhưng mà thực ra là với cái phép lịch sự của con người ấy, Vâng. thì bây giờ chả lẽ ông đến nhà mình mà mình từ chối kiểu gì thì nó cũng không tiện. Cho nên là thôi ông ấy ra ông cũng nói như vậy, nhưng mà thôi thì bây giờ cái chuyện của bà ấy nó đã là vậy rồi thì mình không thể sửa được. Vâng. Nhưng mà chuyện mà mẹ cứ nghĩ là mẹ cái ngày mẹ không sợ chết đứng, con cũng đừng lo nghĩ nhiều cái chuyện đấy. Vâng. Con chỉ sợ là mình nể nang như vậy lại gây thêm rắc rối cho mẹ thôi. Thôi cũng có cái điều không có cái con cũng đừng lo. Nói chung là mẹ cũng biết cái đường đi nước bước của mình, con đừng có lo gì hết. Vâng. Mẹ cũng sẽ hạn chế cái giao tiếp với ông ấy. Đó, tiếng. Mẹ ơi, con thấy lúc ra về đấy, ông nội mẹ nắm tay con mà với cái thái độ có vẻ lạ lạ. Ông cảm ơn con vì tất cả là sao mẹ nhỉ? Con không hiểu. Vì em biết hết tất cả mọi chuyện rồi con ạ.
Mẹ bảo ông biết hết rồi á? Mà biết là biết chuyện gì hả mẹ? Chuyện ngày trước của mẹ con nhà Huyền ấy. Chuyện với con của Huyền á mẹ? Là cái chuyện mà bà nội của Mai A đuổi mẹ con nhà nó ra khỏi nhà ấy. Rồi là khi mà gặp con thì con kêu mang giúp đỡ cho Huyền, nhưng mà về bà ấy lại kể với ông ấy là con vào con rủ rê con Huyền để rồi là để cho con Huyền nó phải lòng con, rồi là nó bỏ thằng Thức, cho nên là ông ấy hiểu nhầm từ đấy đến giờ. Và hôm nay rồi ra mẹ nói ra đầu đuôi câu chuyện cho ông ấy nghe, ông ấy hiểu ra thì chắc ông ra ngõ ông gặp con thì ông bảo là ông cảm ơn con nhiều lắm là vì cái câu ấy đấy con ạ. Chuyện đấy thôi. Thì ra là vậy. Ừ. Thì ra từ trước tới giờ là ông nội của Mai A cứ nghĩ là mẹ con nhà Huyền rời khỏi nhà là do con dụ dỗ à? Đúng rồi đấy, và vì bà nội của Mai A nói như vậy mà. Nói chung là con Huyền thì là không cho mẹ nói đâu, nhưng mà hôm nay thì cũng lỡ lời mẹ nói ra thì ông ấy cứ khai thác, ông ấy cứ hỏi mãi đấy, thì mẹ cũng kể hết cái câu chuyện mà từ lúc mà mẹ con của Huyền nó xảy ra như thế nào đấy, con giúp đỡ như thế nào. Hôm nay ông ấy hiểu vấn đề cho nên ông ra ngõ ông gặp con, ông nói vậy đấy. Nhưng mà Huyền nghĩ như vậy là chỉ là muốn tốt cho bà nội Mai A thôi mẹ ạ. Đúng rồi. Huyền muốn giữ cái chuyện đấy để cho ông nội Mai A khỏi trách bà. Nhưng mà sự thật vẫn là sự thật mẹ ạ. Đúng rồi. Cái kim trong bọc lông này thì nó cũng phải lòi ra. Chứ bây giờ mình giấu mãi để cho tốt cho bà ấy, nhưng mà mẹ con mình lại mang tiếng mẹ ạ. Nên thôi, cũng lỡ nói ra rồi. Bây giờ cũng cứ coi như là cái câu chuyện cần phải nói mẹ ạ. Mẹ cũng nghĩ vậy đấy. Vâng. Chứ cứ để mãi thì ông nội mẹ lại nghĩ không tốt về mẹ con mình. Đúng. Mà lại hàng xóm dị nghị nữa. Nên Thì thôi. mẹ cũng nói với ông ở đây bảo nếu mà ông tin chưa hết thì ông cứ về ông hỏi hàng xóm xung quanh nhà ông ấy xem người ta nói thế nào. Vâng. Thì ông bảo ra cái này thì về ông cũng tìm hiểu thêm, ông nói thế. Nói chung là bà cũng quá con ạ. Về cái chuyện hôm ấy ở dưới nhà mình đấy. Vâng. Thế là về là bà ấy đuổi ông ấy. Thế à mẹ? Đuổi ông ấy, ông bực mình, ông ấy xách đồ ông đi xuống nhà bà chị gái ông, bà cũng ở rồi mấy hôm nay rồi. Vậy à? Ông nói thế. Vậy cho nên là cũng nhân tiện đấy bạt mồm để nói luôn được cái chuyện của con Huyền, chứ còn thực ra là ông có biết đâu mà hỏi. Thì ra là vậy. Mà bà nội Mai A bà đuổi ông thì bây giờ ông ấy ở đâu mẹ? Ông ở nhà bà chị gái. Thế ông nói thế. Ông có bà chị gái à? Ông có bà chị gái ở đâu ấy. Vâng. Ông nói là ông xách đồ ông đi đến bà chị gái ông ở mấy hôm nay rồi. Vâng. Tại ở nhà Huyền chưa có điện nên mình cứ phải mang về nhà con nạp xong là xuống đấy mới làm được. Con đang tính tới đây dành dụm để xuống điện lực đăng ký hồ sơ để kéo cho cô ấy một cái đường dây điện, mà chi phí nó hơi lớn nên là con chưa đủ tiền rồi. Tới đây cố gắng con sẽ kéo một đường điện để lấy điện thắp sáng với lại quạt, chứ không có cứ như thế này thì vất vả. Cứ cố gắng con ạ. Vâng. Để con mang máy con nạp đã. Với lại bây giờ con với mẹ xuống đấy nấu cơm, Huyền nấu cơm xuống đấy ăn cơm nhé. Thôi, để hôm nay là giờ nắng lắm rồi mà cơm mẹ cũng nấu rồi, mẹ nấu một bữa ăn cả ngày mà, cho nên là không cần đâu, để đến tối mát chiều mát rồi thì mẹ xuống. Bây giờ mà con nạp xong rồi con cứ mang cho cái làm để ăn cơm đi cho khỏe nhá. Vâng, vậy cũng được. Đây con đi nạp pin đã mẹ. Nhưng mà tội nghiệp cho con của mình. Suốt từ lâu nay bây giờ ông Đài ông cứ tưởng là nó dụ dỗ con dâu của anh ấy. Hôm nay là có lẽ là ông ấy hiểu được chuyện cho nên nó ra ngõ, ông tưởng là nó để ông cảm ơn nó, để nó cứ làm nó cứ tần gần, nó đứng nó bảo không hiểu vì sao. Thôi thì cũng muốn là vậy cho nên là cho trắng đen rõ nghĩ ông có tội nghiệp.